Ok, xin chào các bạn. Thì hôm nay mình sẽ chơi một chế độ zombie. Mà hôm nay mình chơi là một cái chế độ zombie theo một cái kiểu là nó hơi đẳng cấp hiển nhiên tí. Mà mình chỉ cầm theo vũ khí thiện chiến với con lục, và mình sẽ đi nhặt súng, và mình sẽ thủ, mình bắn tụi nó. Thì cái chế độ này thì nó hơi giống như chắc hiển nhiên tí, nhưng mà mình sẽ chơi cái độ đó. Hero đứng bển khôn á. Ok, đây là mình chỉ mang một cái cây lục đi rest bounty với lại chúng ta đắp móc kim cương sao lắc dữ ta. Nãy mình thấy là như là cái điện thoại nào của mình chơi bên zombie nó cũng bị lắc ha. Ok, hàng tiếp tế đâu, hộp tiếp tế đâu, đưa anh này, đưa cho anh một hộp tiếp tế. Sao cái điện thoại mình chơi bên zombie lắc chứ ta, chẳng hiểu nữa. Của mình là Android 5.1 mà sao vẫn lắc. Đi anh ủng hộ cho em, đừng cào anh em ơi, để làm cho anh. Ok, M2 mini Uzi. Ủa, M2 Spelny sẽ là tên kia thủ. Chết tôi rồi, chết tôi rồi, nó biến tôi rồi. Ui tôi hót rồi, ui vãi hơn rồi, mấy kia nó bắn phụ nên nhờ mấy bạn kia cứu mình chết rồi. Đấy, cái này cày thì chỉ có chết. Tự nhiên nãy cái hòm nó rớt xuống kế bên luôn, nhưng cũng đỡ. Chết bạn đó rồi, chạy đi em, ở này anh cứu cho giờ mới lên luôn. Ui giờ mới ngáo đứng bên đây nó không cào, nó chạy qua cào kia vãi dùm. Giờ không tới thì trời, bên đây bạn còn không sợ gì. Úp mặt cái tường em đợi, ôi giúp úp mặt cái tường ngáo vừa rồi. Phải giùm núp phí. Hộp tiếp tế rất nhiều lụm ta, cái này còn tới 250, 553 viên nữa. Kịch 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 chia cho. Phát nó, cái máy nó lắc, chơi nó hơi bị lắc nên là giờ mình nhảy nhiều khi nó còn bị trật nữa. Cái hai là mình cũng chưa có, ui đừng có rớt, chết luôn rồi. Ui vừa đưa lên đừng thấy, ui vừa là hơn vãi. Tìm chỗ trốn. Không, từ từ lụm luôn, không bắn lục luôn. Bên đây em ơi, bên nè, cầu cái đó đi, đừng cầu anh. Quá cái nạp băng đạn. Hát rồi, hi hát rồi. Cái nữa bên đây rồi, mít chết rồi. Rồi thấy nhảy mít là thấy nguy hiểm rồi. Rồi thôi luôn, thấy nhảy mít thấy nguy hiểm.
Game nó khôn kìa. Quá liền tính cho anh tính lừa gom mà nó khôn quá. Nhập cái hòm tiếp tế nó không, lúc đó còn chưa xuất hiện nữa. Quái. Có hai súng nữa tuyệt vời. Tốt. Một hàng hero súng bắn, hàng hero đao chém. Phải liền. Mình không có chơi zombie giỏi. Làm trảo luôn em. Nó giết chết luôn em. Đây dùm lên hết em ơi. Người ta chết luôn. Không chơi bút giáp trưởng. Rồi thua. Ok. Mang găng tay để quýnh giùm. Mà quýnh chưa được gì hết. Ui, cái hiệu ứng ở trong game đẹp nè. Cái này mình kỹ thì mình đánh cho nên đẹp đúng không? Đúng đẹp luôn. Đánh ra như là cái lỗ nhập hạch vậy. Ủa đẹp kìa. Chụp tấm hình cái. Ui, lỗi rồi. Lần này đứng bắn một vị trí tí chiều. Một kill. Bộ động trên 544 đam. Rồi ý có hầm thực tế. GPSS. Ui ngon. Mình một cái mình là chùm bắn TMB mình phải. Ui qua luôn. Nãy nhảy không qua, giờ nhảy qua. Quá chừng. Trời sao không lúc nó luôn như lẹ. Đừng. What the fuck. Cái thằng Trung Quốc. Mày cũng ăn phải để người ta ăn chứ. Tôi hôm qua luôn nè. Thằng đó thiệt luôn. Thiệt tình. Ui trời. What. Việc cá mình. Phải bị ta chết cha trên đây có dùm. Yeah, hoát nạn. Nãy đấm cái con kia chết càng chết cái thằng quỷ Trung Quốc kia ba xuống ăn luôn. Rất liên cung. Quá ngon. Lên đây thủ là chỉ có hắn. Tới giờ anh chắc rồi xong. Chưa bắn hết. Chưa bắn đã tay nữa. Lên bục cao kìa. Tiếp. Vậy này mày hành tê nữa nè. Mình hành tê nè. Bắn hồn nó thôi chứ bắn xong khi chết nó biết trên đây nó bắt nó cào chết. Ok, xuống đây đứng. Bắn như thế này chỉ được có kêu. Yeah. Có hòm. Thôi. Ủa bác trâu có đứng đó kìa. Ủa RPK VIP. Đồ. Phải hòm tiếp tế có RPK VIP. Phải lên.
ấy, hòm tiếp tế của Rebecca Tiếp. Ui ngon, trận này hắn chắc. Trời ơi, hộp rồi. Ngon thế. Ui, phải lên. Trời ơi, bé lên đây là bé chết rồi, bé chết với anh liền. Trời ơi, vỡ mồm. Ôi trời, ngon. Ơi, không cần nói em, không cần anh. Cái liền này làm hết hồn. Rồi, qua đây an toàn hơn. Ui, quả nó phát. Quá ngon. Đã lượm được rồi mà còn được cộng với băng đạn nữa. Phải nó chấp đỏ mà không ăn được. Ui rất mạng. Ủa, phải lên hết hồn không để ý. Ok, mình sẽ kết thúc video tại đây. Các bạn nhớ like và chia sẻ video cho mình nha. Tạm biệt các bạn.